Vâng, và với chỉ có 125 triệu đồng, chúng ta có thể mua được một chiếc Kia Morning sản xuất năm 2011 và được độ lên là để lỗ Start Top. Đó, có tích hợp màn hình camera lùi. Màn hình này là màn hình nguyên bản theo xe. Chúng ta có thể đóng cửa, chốt cửa đây, mở cửa đây, khóa khiển đấy ạ. Đó, khá hiện đại đấy chứ, rất rẻ và khá hiện đại. Đó, như một chiếc xe nằm trong phân khúc A và lại là một chiếc xe rất là rẻ, chỉ có hơn 100 triệu đồng, chính xác là 125 triệu đồng cho chiếc Kia Morning sản xuất năm 2011. Nếu các bác lựa chọn một chiếc xe đi dịch vụ, chạy taxi hay là xe nhỏ gọn đưa đón con nhỏ thì đây là một lựa chọn không tồi nhé. Xe thì đã được trang bị một bộ nội thất khá đẹp và bắt mắt. Một ưu điểm nổi bật là trần đã được lên trần da. Đó, trần da nhé, khá đẹp. Đó. Rồi, chiếc xe này thì không khoan đục, nhưng việc mà chiếc xe đã qua sử dụng dịch vụ là điều không tránh khỏi trong chiếc xe mà chúng ta có thể sử dụng tập lái hay là khai thác taxi dịch vụ hoặc là đưa đón con nhỏ trong gia đình. Đời thì cũng khá ok đấy, 2011, giá rất hợp lý. Vâng, và chào mừng quý anh chị đã quay trở lại với kênh Tùng Lâm ô tô cũ Hải Phòng. Rất cảm ơn quý anh chị đã quay trở lại với kênh ô tô cũ của em. Nếu là lần đầu tiên xem video, anh chị hãy dành ít phút để nhấn follow kênh, đăng ký kênh, nhận tất cả những video những chiếc xe mới cập bến tại cửa hàng của em nhé. Và mới nhất ngày hôm nay, ngày 19 tháng 5 năm 2021, một chiếc Kia Morning sản xuất năm 2011 với mức giá rất hợp lý, chỉ có 125 triệu đồng. Một chiếc xe đáng để chúng ta sử dụng và đã được độ khá nhiều. Nói vui vui, một chiếc xe Kia Morning nhưng đã được độ để lỗ Start Top. Một vòng quanh ngoại thất của em nó có thể nhìn thấy một chiếc Kia Morning sản xuất 2011 vẫn còn khá ok, không phải quá nhàu. Chiếc xe dòng hatchback rất nhỏ gọn để chúng ta đi lại trong phố, đưa đón con nhỏ, hoặc một dòng xe chúng ta có thể khai thác dịch vụ cũng là ok nhé. Chiếc xe này thì xin khẳng định với quý anh chị là để làm chiếc xe tập lái thì nó còn quá tuyệt vời luôn, vì đời khá cao. 2011 đánh giá là đời khá cao. Một chiếc xe mà để chúng ta tập lái thì hết ý nhé. Một cái nhược điểm nhỏ của chiếc xe này đó là la răng của nó là vẫn là la răng nhôm, chứ đừng lên la răng đúc. Cái này thì chúng ta có thể độ thêm. Đây, cua lốp thì không có dấu hiệu gì bị mục mọt, tuy xe đã qua tới 10 năm sử dụng rồi. Các lốp của nó thì rãnh còn khá sâu, chúng ta cũng không phải tốn tiền thay lốp đâu, nhưng cũng chỉ đi được 1 năm nữa thôi, không phải là sâu lắm, và cua lốp không phải là mục mọt nhé. Đây là phần gầm bệ, cam kết luôn với quý anh chị rằng là gầm bệ của xe là không bị mục mọt. Một chiếc xe mà đã được độ lên khá nhiều rồi, chủ độ lên tương đối nhiều. Đây là cam re, cam lùi của xe nhé, đã được trang bị. Đó. Nếu mà đi vào vừa rồi thì ngay đầu video chúng ta thì nhận thấy rằng xe được độ thêm cái đèn lỗ Start Top, khá hài hước cho một chiếc xe phân khúc A, khá lạ đúng không ạ? Chủ người ta độ hết rồi cho nên chúng ta không phải mất nhiều tiền để làm cho chiếc xe này nữa. Và ngay sau đây chúng ta sẽ một lần nữa quay trở lại với khoang nội thất của chiếc Kia Morning sản xuất 2011 với mức giá rất hợp lý nhé. Xe mang biển số 36A01437, xe biển Thanh Hóa. Và em cũng cam kết luôn với các anh chị rằng là xe không bị đâm đụng lại cũng như là không ngập nước. Đây là khoang nội thất của chiếc Kia Morning. Chúng ta có thể sử dụng chiếc xe làm tập lái thì nó là hết ý luôn nhé. Khi chúng ta mới học lái xong, lựa chọn một chiếc xe rẻ tiền, chúng ta cũng không phải lo lắng gì, mạnh dạn đi và rất nhanh là chúng ta có thể lái xe một cách thành thạo thôi, không phải cảm giác xót xe. Khi chúng ta mua một chiếc xe mới cũng không phải lắn nót quá. Mặt vô lăng thì đã mòn nhiều, đúng không ạ? Trong chiếc xe qua 10 năm sử dụng. Đấy, đây là mặt cần số của nó. Nói chung là tiền nào của đấy thôi. Chiếc xe thì nó cũng chẳng có cái gì đặc sắc ngoài cái đèn lỗ Start Top khá ấn tượng và được trang bị cam lùi. Đây, xe được cái là không khoan đục. Dĩ nhiên chiếc xe này em khẳng định luôn là có chạy qua dịch vụ rồi nhá. Đó là điều cũng không thể tránh khỏi dòng Kia Morning. Một ưu điểm khá nổi bật của chiếc xe này là chiếc xe này tuy cải qua dịch vụ nhưng lại không nắp trần 3D. Em rất là cảm thấy yêu thích vì ông chủ trước cũng khá biết là giữ gìn xe, biết tính cả trường hợp khi chúng ta bán xe. Nếu là trần 3D xe bị xuống giá rất nhiều nhá. Cái nãy nhựa này thì như đã bị vỡ rồi. Cái này thì chúng ta có thể thay được nhá. Thay được để cho xe nó đẹp hơn. Lại 4 cái tay cầm bên này thì nó cũng không bị mất cái nào. Trần nắng của nó thì sao? Trần nắng vẫn hoạt động bình thường và cái lẫy nhựa vẫn ok nhé. Điều hòa thì là mắt rượi luôn. Xe thì khẳng định luôn là máy của nó là khá chất, thì máy cũng chắc chắn đã được làm lại rồi, nhưng máy nó cũng rất chất. Em đã thử đèn lỗ và cảm giác máy nó không phải như công lông đâu.
còn hơn rất nhiều so với chiếc xe tập lái khác và ở tầm đời thấp. Nhưng chiếc xe đời 2004 2005 thì không thể sánh được với Kia Morning này. Đây, gương kính thì chỉ điện cả rồi. Đấy. Một chiếc xe khá tiết kiệm với khối động cơ là 1.5, rất tiết kiệm nhiên liệu. Chúng ta chỉ đi mất khoảng 5,5 lít và 5 lít trên 100 km mà thôi. Đấy, chỉnh điện cả 4 cánh nhá. Đây, nội thất đây. Nội thất thì cũng đã được chủ cũ người ta lên hết rồi. Ghế đã lên thành ghế da. Đó, chúng ta đỡ tốn tiền. Một chiếc xe chúng ta chỉ việc đổ xăng vào mà chạy thôi. Dòng Kia Morning thì rất là lành chúng ta nhé. Và cũng không phải lo lắng. Được cái thì với cái dòng hatchback như Kia Morning thì chúng ta có một khoang để đồ thì cũng không được rộng rãi lắm. Đó. Đây. Nhưng ưu điểm của cái xe này là không có dấu hiệu gì mục mọt nhé. Cái phần này là phần dễ mục nhất nhé của một chiếc xe. Thì tôn ở khôn đây là khá mỏng. Chỉ còn cái la răng ở đây cũng chưa nhìn thấy cái lốp sơ cua đâu cả. Rất là ok chúng ta sử dụng. Lốp sơ cua chúng ta có thể là em sẽ bổ sung cho quý anh chị khi chúng ta mua chiếc xe này. Đó. Khá đẹp và khá cứng xe đấy chứ. Đúng ra là em nên đánh ra một cái trường quay nó đẹp hơn. Nhưng mà vì em muốn quay riêng chiếc xe này và quay luôn khi mà chiếc xe mới cập bến ở cửa hàng cho em với giá thành rất hợp lý, chỉ có 125 triệu đồng với chiếc xe đời khá cao. Kia Morning sản xuất năm 2011 đã được độ rất nhiều, độ để lỗ start top, có camera lùi và nội thất được độ rất nhiều nhá. Đó, rất lộ khá nhiều. Ghế da, trần da. Ngay sau đây em quý chị đến với khoang động cơ của chiếc Kia Morning sản xuất năm 2011 qua 15 sử dụng. Vâng, ngoài trời hôm nay thì gió hơi to và khá mát cái vào buổi chiều tà. Quý anh chị cũng rất là thông cảm khi có tiếng loa hơi rè một tí bởi tiếng gió nó tạt vào. Trước mặt quý anh chị đây chính là khoang động cơ chiếc Kia Morning sản xuất năm 2001 biển 36A 01437. Nếu mà hỏi cái máy đã ra chưa thì em cũng khẳng định luôn quý anh chị là máy ra rồi nhé. Máy đã làm rồi và còn rất là chất. Tại sao chúng ta biết cái máy ra rồi? Tại vì bình thường ở đây nó sẽ có cái keo tay chuột thì cũng bị mất rồi nhé. Ốc này đã bị đây để em chỉnh lại camera. Đây, ốc này của nó là đã bị ra rồi, có dấu hiệu cà lê. Tương tự như vậy những cái ốc ở vách cũng ra rồi. Nhưng chúng ta không nên đòi hỏi nhiều cho một chiếc xe chỉ có 125 triệu đồng. Một chiếc xe để chúng ta tập lái, tập đi hay là đưa đón con nhỏ với giá thành rất hợp lý, đời cao và đã được độ rất nhiều. Một cái điều khá thú vị của chiếc Kia Morning sản xuất năm 2011 này đã được lộ lên để lỗ start top. Và còn thú vị hơn nữa, khi chúng ta sử dụng chiếc xe này chỉ cần đơn giản các ấn đây khóa khiển, các ấn nhấn đóng mở cánh cửa, khá hiện đại đấy chứ, cho một chiếc xe chỉ có 125 triệu đồng. Và chiếc xe này bác nào mà cảm thấy đúng chân thì alo cho em Tùng Lâm số điện thoại 0966 880 665 để sở hữu ngay chiếc Kia Morning sản xuất 2011 và đời cũng rất là ok đấy và được độ rất nhiều đồ rồi nhá. Các bác hãy dành ít phút để nhấn follow kênh, đăng ký kênh nhận được video những chiếc xe cập bến tại cửa hàng của chỗ em. Cảm ơn các bác, các quý anh chị đã theo dõi video của em. Trân trọng.